Hello, xin chào tất cả các bạn. Hôm nay thì mình sẽ giới thiệu cho các bạn về Google Stick Agent Skill. Thì ở video trước mình đã giới thiệu cho các bạn cách cách kết nối Google Stick với Anti-Gravity và build ra một cái sản phẩm hoàn chỉnh. Thì hôm nay mình sẽ add on thêm phần Stick Agent Skill. Thì Stick Agent Skill là gì? Thì Stick Agent Skill là một cái thư viện để design và làm việc với Stick MCP server. Thì trong cái skill này thì trong agent skill nó sẽ bao gồm khá là nhiều skill, thì mỗi cái skill này sẽ tuân thủ theo một cái chuẩn và nó sẽ tương thích với những cái tool như là Anti-Gravity này, Gemini, Cloud Code hoặc Cursor. Thì khi mà bạn dùng những cái tool này thì nó thì Google Stick sẽ provide cho các bạn những cái skill đó và bạn có thể import được vào. Thì cái Stick Agent Skill này nó khá là mạnh. Thì khi mà bạn add-on đủ vào thì một pro của bạn có thể build ra được cái sản phẩm hoàn chỉnh và nó sẽ bao gồm khá là nhiều các tính năng luôn. Thì mình sẽ cùng đi qua với phần tiếp theo. Đây là cách mà install này. Thì mình sẽ chạy lệnh. Đây là những cái skill hiện có này. Thì ở đây thì Google Stick có giới thiệu cho mình các skill như là Stick Design này, Stick Loop này, Design MD này, Enhance Pro này, React Components, Remotion và Section UI. Tiếp theo là cái phần Repo Structure. Thì ở đây thì trong cái project của các bạn thì sẽ có một cái folder là Skill. Thì trong cái folder skill này thì sẽ chứa các cái thư mục tùy vào cái skill mà bạn cài đặt. Thì ở đây thì ví dụ như là mình sẽ có một cái file skill.md này, script này, resource này, example. Thì hầu như là tất cả skill thì sẽ có cái structure như này. Và bây giờ thì mình sẽ giới thiệu cho các bạn về từng cái skill và ưu điểm của nó. Ok. Ok, đầu tiên sẽ là Stick Design. Thì theo theo định nghĩa từ Google Apps thì Stick Design hoạt động như là một Unified Entry Point for Stick Design Work. Thì có nghĩa là đây là một cái điểm tập trung cho mọi cái tác vụ thiết kế. Thay vì mình gọi từ module riêng lẻ thì Stick Design đóng vai trò như là một cái workflow orchestrator. Nó sẽ tự động hóa ba cái giai đoạn quan trọng nhất. Đầu tiên là tối ưu prompt, thì tự động bổ sung các cái keyword chuyên ngành liên quan đến UI UX. Tiếp theo là chuẩn hóa design system, thì Google Stick tổng hợp mọi cái quy tắc thiết kế từ color, phông chữ vào file design.md. Thì cái file design.md này đây là một cái consistency của project của mình luôn. Thứ ba là render UI, thì thông qua Stick MCP sẽ tự động tạo và chỉnh sửa các cái UI màn hình thực tế. High fidelity, thì nói ra thì tổng qua lại thì Stick Design rút ngắn toàn bộ cái workflow của mình chỉ bằng một cái prompt. Ok, tiếp theo là đến Stick Loop. Thì Stick Loop là một cái generate a complete multi-page website from single prompt using Stick. Thì mình có thể hiểu như là ví dụ như là nếu dự án của bạn nó sẽ nhiều hơn một trang, sẽ rất nhiều các cái page, thì ở đây chúng ta sẽ cần đến Stick Loop. Thì Stick Loop có khả năng chạy vòng lặp
thì chỉ từ một cái câu lệnh prompt thì hệ thống sẽ tự động tính toán và tạo ra một cái website có multi-page hoàn chỉnh. Thì ở đây mình có 2 điểm cần lưu ý là Stick Loop có thể phân bổ và sắp xếp các cái folder, cái file cho toàn bộ trang một cách rất ok. Cái thứ hai là variation thì đảm bảo tính liên kết và logic giữa các trang không bị quá khác nhau. Thì tóm lại Stick Design dùng để UI lên từng trang, còn Stick Loop là để xây dựng và scale cả một cái website lớn mà không bị rối. Ok. Ok, tiếp theo mình sẽ đi đến phần Design MD. Thì như định nghĩa thì nhiệm vụ của Design MD là phân tích project stick của mình và tự động tổng hợp một cái file Design MD chứa toàn bộ cái thiết kế của dự án Design System. Thì cái ưu điểm của skill này là được viết bằng cái ngôn ngữ semantic language, và có nghĩa là ngôn ngữ tự nhiên. Thì đây là một cái ngôn ngữ mà đã được tối ưu riêng cho Stick để Stick có thể dễ dàng hiểu được. Thì có nghĩa là khi mà mình đã có một cái project sẵn rồi thì mình sẽ dùng cái skill design MD này để tạo ra một cái file design MD chứa toàn bộ những cái thiết kế của dự án. Những cái thiết kế này thì khá giống với cái thiết kế gốc, và mình sẽ bay lên từ cái file design.md này. Ok, tiếp theo mình sẽ đến phần enhance prompts. Thì như ở định nghĩa thì nó là một cái transform based UI idea into polish stick optimized prompt. Thì ở đây nó sẽ biến những cái prompt của các bạn chung chung á, thì nó sẽ biến thành một cái prompt tối ưu hơn, nâng cao hơn để phù hợp với cái engine của Stick. Cụ thể thì nó sẽ add UI with keywords, inject design system context, and structure output for better version result. Thì nó sẽ bổ sung các cái từ khóa chuyên ngành và thêm những cái context từ cái hệ thống của mình để better hơn, để tốt hơn. Thì tóm lại thì cái prompt này sẽ dịch cái prompt của các bạn để phù hợp với cái thiết kế chuẩn mực của dự án. Ok, tiếp theo mình đến phần Red Component. Thì như ở định nghĩa thì Red Component sẽ convert state screen to Red Component System. Thì nó sẽ convert những cái màn hình UI trên Google Stick thành một cái hệ thống Red Component. Thì ở đây Red Component không chỉ generate ra code, mà ở đây sẽ variation and design token consistency, mà có nghĩa là sẽ tự động kiểm tra lỗi này, thì đảm bảo code chạy ok và sẽ được consistency nhất quán với cái màn hình thiết kế gốc của mình. Ok, tiếp theo thì mình sẽ đi tiếp đến Remotion. Theo như nghĩa thì Remotion generate walkthrough video from Stick project using Remotion with smooth transition. Thì có nghĩa là thay vì khi mà đã có UI hay shortcode ok rồi thì skill này có thể convert những cái UI của các bạn thành một cái video hoàn chỉnh chuyên nghiệp. Thì skill sử dụng cái framework Emotion để làm ra được cái video zooming and take overlay and show create up screen for professionally. Thì nó sẽ có những cái hiệu ứng chuyển cảnh mượt mà, zoom này, và có thể overlay chèn luôn được cái chú thích lên màn hình. Thì đây là một cái skill khá là hay. Ok, cuối cùng là Saxion UI. Thì ở skill này thì hệ thống sẽ tích hợp thư viện Saxion UI.
Thì ở đây Structure UI sẽ giúp mình tìm kiếm component phù hợp này, tiến hành install này, ờ, customize giao diện và optimize project của mình theo một cái tiêu chuẩn cao nhất best practice cho cái ứng dụng của mình. Ok, trong video này mình sẽ hướng dẫn các bạn install và sử dụng các cái skill của Google Stick. Ok, thì trong phần doc này thì muốn install được skill của Google Docs thì mình sẽ có hai việc. Đầu tiên là mình sẽ list ra các cái skill này, và phần thứ hai là khi mà mình muốn install những cái skill nào, là mình chỉ định những cái skill nào thì mình có thể dùng cái câu lệnh bên dưới. Thì đầu tiên thì mình sẽ thử list ra các cái skill này. Thì các bạn vào Google Antivirus thì mình đang sử dụng câu lệnh thì mình sẽ dùng terminal, new terminal. Mình sẽ paste câu lệnh vào, mình sẽ chạy. Thì ở đây thì Google Antivirus clone project về và list ra cho mình các cái skill này. Thì khi mà mình muốn dùng skill nào thì mình sẽ install các cái skill đó. Ok. Ok, đầu tiên thì mình sẽ sử dụng Enhance Prompt này để mình có thể tối ưu được cái prompts. Thì cái ý tưởng là mình sẽ sử dụng cái project ID mà mình tạo ở các phần trước, và mình sẽ dùng Enhance Prompt này và mình sẽ có thể tối ưu được cái prompt, và nó sẽ Google Activity sẽ đưa ra cái prompt chuẩn xác nhất về những cái layout này, những cái color, những cái button về cái project trước của mình. Thì ở đây mình sẽ list lại các cái project trước của mình. List project. Ok, thì đây là list các project của mình ở trên Google Stick. Thì ở đây mình sẽ áp dụng cho project là model minimalist commerce. Thì mình sẽ map theo cái ID này. Thì trước hết thì mình sẽ phải cài skill enhance form. Thì mình sẽ lên trang chủ và mình sẽ copy đây. Mình sẽ paste vào. Ở đây thì mình không muốn cài global thì mình sẽ xóa đi, thì mình sẽ chỉ cài trong cái workspace của mình thôi. Mình enter. Ở đây thì mình đã thấy có anti gravity rồi. Mình sẽ tiếp tục. Ở đây mình có muốn install không, và mình yes. Ok. Ở đây thì mình sau khi cài xong thì mình đã thấy được cái skill enhance prompt nằm trong project, nằm trong folder skill. Ở đây thì mình có thể thấy được bao gồm các file skill này, keyword này. Ok. Tiếp theo thì mình sẽ dùng cái prompt của mình. Ở đây thì mình sẽ dùng prompt này và mình sẽ thay thế cái ID này. Ở đây sử dụng enhance prompt skill. Ở đây thì mình sẽ tag enhance prompt ở đây. Ok. Thì bây giờ Google Activity đang thống kê và phân tích cái prompt này của mình, thì sẽ phải đợi một khoảng thời gian nữa thì sẽ có output. Ok, thì đây chính là cái file redesign plan này của mình sau khi đã sử dụng cái enhance prompt này.
và nó sẽ cho ra một cái file khá là đầy đủ về phần platform này, background này, border này, layout dựa trên cái project cũ của mình. Thì ở bước thứ hai này thì mình sẽ sử dụng stick design để mình dựa theo file này và mình thiết kế ra một cái file nó sẽ hiện đại hơn cái file cũ này. Ok, thì bước tiếp theo thì mình sẽ install design MD. Thì cũng như bước bước một thôi, mình sẽ copy ở đây, mình paste vào và mình xóa đi. Yes. Ok, ở đây thì mình đã có thêm design MD. Tiếp theo thì mình sẽ sử dụng prompt. Ở đây thì mình sẽ thay thế file design MD chính là bằng file design MD này. Tiếp theo đó thì mình sẽ thay thế file này chính bằng cái file redesign này của mình sẽ kéo thẳng. Ok, và mình sẽ output là mình sẽ sinh ra một file new model design.md mới, model design.md mới. Ok, và ở đây thì mình cũng sẽ phải chờ một khoảng thời gian để Google Anti-Gravity phân tích và thiết kế. Ok, sau khi chạy xong thì mình đã có file model design MD hiện đại hơn so với file redesign này. Thì bước tiếp theo thì mình sẽ base trên cái file model design MD này để sinh ra giao diện UI trên Google Stick. Thì ở đây thì mình sẽ phải cần dùng đến stick design skill. Thì mình sẽ tiến hành cài đặt stick design ở đây. Ok, cũng tương tự mình cũng sẽ cài đặt stick design. Yes, done. Ok, mình đã cài đặt xong stick design. Tiếp theo thì mình sẽ sử dụng prompt. Ở đây thì mình sẽ tag file model design MD này. Mình sẽ sử dụng tag và mình sẽ cũng tag phần stick design này. Ở đây các bạn có thể tag theo folder được nhé. Thì mình sẽ tag theo design skill và mình sẽ apply cái new design mới này, sẽ bao gồm homepage và product list này lên Google Stick, và mình sẽ có một layout mới. Mình bấm thì đây mình cũng sẽ mất một khoảng thời gian, các bạn cùng chờ nha. Ok, thì stick design của mình đã chạy xong. Thì đây mình đã thấy stick design đã apply những cái thay đổi UI. Thì bây giờ mình sẽ lên Google Stick và mình sẽ kiểm tra xem những cái thay đổi đấy như thế nào nhá. Thì ở đây mình sẽ reload lại trang. Ok, thì ở đây là project cũ của mình. Thì đây là cái UI mà sau khi mình sửa đổi khi áp dụng skill vào, thì đây nhìn nó khá là ok la hơn UI cũ. Ok, thì đây nhìn rất là khá là chuyên nghiệp hơn.
Ok, thì tiếp theo mình sẽ sử dụng đến stick loop. Thì stick loop ở đây thì có nghĩa là khi mà trên portion á, khi mà thiết kế UI xong, khi khi mà bạn bạn muốn sửa đổi, khi mà bạn áp dụng stick design để bạn sửa, mà bạn muốn, mình sẽ tạo luôn một cái project mới, chứ mình không không sửa trên trên cái project này nữa. Đây, khi mà mình dùng stick design để mình apply edit lên cái project cũ này á. Nhưng mà mình không muốn, mà mình muốn những cái phần này mình sẽ phải tạo ra ở trên một cái project mới. Nó sẽ là nằm trên project mới để mình có thể tách biệt được với cái project cũ này, thì lúc đó mình sẽ áp dụng stick loop. Đây, stick loop đây. Ok, thì ở bước đầu tiên thì mình sẽ install stick loop. Đây, mình sẽ copy, mình sẽ install stick loop. Yes, done. Ok, thì mình đã install được stick loop. Tiếp theo thì mình sẽ có một cái prompt ở đây, thì mình cũng sẽ tag stick loop này. Ờ, và cái project mới của mình thì mình sẽ đặt tên là Coding App V2 Model. Ở đây thì mình sẽ có một project mới luôn, và mình sẽ chạy. Thì ở đây mình cũng sẽ mất một khoảng thời gian để đợi cho prompt xử lý. Ok, sau khi một khoảng thời gian thì prompt đã chạy xong. Thì ở đây mình đã có một project mới với ID là đây. Thì bây giờ mình sẽ view lên web, mình sẽ view. Đây là project cũ của mình. Thì ở đây thì mình đã vừa tạo ra một project là Clothing App V2. Thì mình sẽ vào. Ok, thì ở đây thì đã đúng với cái thiết kế của mình mong muốn, và mình đã tạo được một cái project mới. Ok, ok, ở phần skill cuối cùng thì mình sẽ convert ra phần UI vừa rồi thành một website React. Thì ở đây thì mình sẽ cần đến skill là React. Thì mình tiếp tục vào phần skill thì mình sẽ install React Component. Mình cũng sẽ tiến hành cài đặt. Ok, thì sau khi đã cài đặt xong thì mình sẽ có một folder React Component đây. Và tiếp tục thì mình cũng sẽ có một prompt. Ở đây thì mình đã có một prompt để convert website vừa rồi thành một form React. Thì ở đây mình sẽ tag lại. Ok. Ở đây thì có một lưu ý là ở đây thì mình sẽ chạy plans. Thì khi apply plans vào thì mình sẽ checklist được những cái task mà Google IT send ra, thì mình có thể checklist được các task và subtask. Ok,
Thì ở đây là phần generate code thì cũng sẽ khá là mất nhiều thời gian đấy. Ok, sau một khoảng thời gian thì Google Anti-Gravity đã hoàn thành xong cho mình cái process này. Thì ở đây là cái phần code mà Google Anti-Gravity đã generate cho mình. Thì ở đây Google Anti-Gravity đã tạo cho mình các folder khá là basic như là component này, data này, hook này. Thì Google Anti-Gravity sẽ import dựa theo file plan này. Thì ở đây cái file plan này thì đây là những cái task, subtask mà Google Anti-Gravity đã thực hiện theo. Thì cái project này của mình sẽ có text stack là vis red Kelvin và nó sẽ nằm trong folder component. Bước tiếp theo thì setup environment thì sẽ config file Kelvin. Tiếp theo thì Google Anti-Gravity fetch cái HTML và cái screenshot của các màn ở trên Google Stick và kéo xuống nằm để trong folder script này. Phần cuối cùng thì sẽ generate code dựa trên những cái file HTML và những cái screenshot. Và bước cuối cùng là đây là bước mà Google Anti-Gravity giới thiệu cho mình để run được project. Thì bây giờ mình sẽ chạy project lên xem. Đầu tiên mình sẽ sử dụng npm run validate. Ở đây thì trong cái file tsconfig.json này thì mình chưa config cái validate. Thì ở đây mình sẽ chạy luôn lên, chạy project luôn lên. Thì trước bước chạy thì mình sẽ có bước là npm install. Ok, sau khi đã install xong thì mình sẽ chạy. Ok, thì ở đây thì project của mình đang chạy trên port 3000 localhost. Thì bây giờ mình sẽ mở website lên. Thì bây giờ mình sẽ trở lại browser và mình sẽ chọn, mình phải gõ localhost 3000. Đây chính là website mình vừa render ra. Thì mình thấy khá là các cái image, các cái ảnh khá là giống chuẩn xác so với ở trên Google Stick. Đây là phần homepage này. Tiếp theo thì mình sẽ đến phần product list. Ở đây mình thấy bố cục layout khá là ok, hiện đại. Khi mà mình bấm click vào một thì nó sẽ ra màn product detail. Ở đây sẽ view ra ảnh detail. Short. Ok, như các bạn có thể thấy thì Google Anti-Gravity kết hợp với Google Stick đã generate ra một cái trang web mà tương tự như trên Google Stick. Thì ở đây nó khá là tiện cho mình. Ok, ở phần tiếp theo thì mình sẽ tích hợp Google Anti-Gravity với TestSprite để mình unit test cái trang web này. Ok. Ok, trong phần này thì mình sẽ tích hợp TestSprite vào trong project của mình. Thì thay vì mình unit test thủ công thì mình sẽ sử dụng TestSprite là một cái AI agent testing để thực hiện test và tìm ra những cái lỗi bảo mật security, những cái lỗi trên UI giao diện khá là nhanh và tiện lợi. Thì đầu tiên thì mình sẽ đăng nhập vào trong TestSprite. Thì đây các bạn, nếu mà đã có rồi thì bạn có thể nhập email và password
Ở đây mình sẽ đăng nhập bằng Google. Ok, sau khi đăng nhập xong thì các bạn nhìn cho mình ở cái thanh tab, các bạn sẽ tìm đến cho mình là MCP test và các bạn ấn vào Quick Install. Thì ở đây thì mình sẽ set up cái key cho cái tool của mình. Thì ở đây TestSprite cung cấp là cursor này, Cloud Code này và other IDE. Thì ở đây mình sử dụng anti-gravity và mình sẽ phát chọn cái option này. Thì bước 1 thì mình sẽ phải create cái key đã. Thì mình sẽ bấm vào create key. Thì ở đây thì mình sẽ chọn new API key. Ở đây thì mình sẽ đặt tên cho cái key này của mình. Thì mình sẽ đặt tên là gravity demo v1. Ok, thì đây chính là key của mình. Mình sẽ copy lại. Bước thứ hai thì mình sẽ chọn cái format mà mình sẽ tích hợp ở trong cái tool của mình. Thì ở đây mình sẽ chọn other IDE và mình sẽ copy lại. Và tiếp theo bước thứ ba là mình sẽ start setting with TestSprite. Ok, trở lại với giao diện của anti-gravity thì mình sẽ chọn MCP server. Tiếp theo mình chọn manage MCP server. Mình chọn view raw config. Thì ở đây là cấu hình Google Stick mà mình đã cài trước đó rồi. Thì bây giờ mình sẽ import thêm cấu hình của TestSprite. Mình quay trở lại web và mình copy. Mình quay trở lại IDE. Chỗ này thì các bạn lưu ý là bạn phải xóa và mình giữ nguyên TestSprite thôi. Ok, mình format lại. Ok, đây là mình import được format rồi. Thì bây giờ mình sẽ import key API key vào đây. Mình quay trở lại trang chủ và mình lấy cái key vừa nãy mình tạo. Mình import key vào đây. Ok, mình xếp lại. Sau đó mình quay trở lại mình refresh lại. Ok, thì đây chính là cấu hình TestSprite mình đã import được vào thành công. Thì ở đây mình sẽ có rất nhiều option để chọn. Ok, sau khi đã tích hợp xong TestSprite thì mình sẽ quay trở lại trang chủ và mình sẽ thực hiện prompt để test. Thì ở đây mình sẽ có prompts. Use TestSprite to run only 5 small critical front-end tests. Thì ở đây mình sẽ chỉ để giới hạn là 5 cái bug mà critical nhất thôi. Bởi vì nếu mà các bạn có đủ token thì các bạn có thể test hết cũng được. Nhưng ở đây là demo thì mình sẽ chỉ để 5 cái bug critical luôn. Thì đây mình sẽ chọn là Gemini Pro và mình sẽ chọn là Blend và mình sẽ chạy. Thì ở đây khi mà mình gửi prompt thì sẽ mất một khoảng thời gian để xử lý. Thì mình cùng chờ nha. Ok, đây là cái form mà TestSprite sẽ cần mình cung cấp thông tin mà trong quá trình TestSprite thực hiện test.
thì ở đây mình sẽ cung cấp thông tin. Thì đầu tiên là mode này, thì mình sẽ chọn frontend. Scope mình sẽ chọn là Codebase. Test account for thì cái này optional thì mình có thể điền hoặc không điền, thì ở đây mình sẽ không điền. Và local server port thì ở đây mình đang chạy port 3000, thì ở đây mình sẽ sửa là port 3000. Thì ở đây thì các bạn sẽ phải config đúng với cái port mà app của bạn đang chạy. Thì một cái cuối cùng là cái này là bắt buộc là product specification doc thì ở đây cái này bắt buộc thì mình sẽ tải lên phần doc này. Thì phần doc này thì các bạn có thể nhờ chính Google Anti-Gravity gen ra cho bạn, thì các bạn có thể có một cái prompt đơn giản như là hãy tạo ra một cái file document của dự án. Thì mình lấy đúng cái file đấy và mình sẽ upload lên đây. Ok. Mình đã upload xong. Thì bây giờ test file sẽ tiếp tục dựa vào thông tin đấy để tiếp tục chạy prompt của mình. Ok, thì đây là cái report mà TestFlight cung cấp cho mình sau khi mình chạy xong prompt. Thì ở đây các bạn có thể nhìn thấy là đã có 15 test case, thì trong đó 7 pass, 6 fail và 2 block. Thì ở đây các bạn có thể nhìn chi tiết các cái test case này. Ở đây có thời gian này, có name và có ID. Thì các bạn có thể bấm vào chi tiết từng cái test case một. Ở đây thì ở đây từng cái test case một sẽ có phần description, phần step, và ở đây thì bên này sẽ có phần preview này. Preview thì bạn sẽ xem dưới dạng video, và tiếp đó là sẽ có một tab nữa là phần code, thì các bạn có thể xem chi tiết được cái code của cái test case này. Ok, trở lại màn hình Anti-Gravity. Thì ở đây Anti-Gravity sẽ cung cấp cho mình một cái file test by MCP test report. Ở đây thì nó chính là những cái test case của mình vừa rồi. Thì ở đây thì mình đang còn 7 lỗi, thì nếu mà các bạn muốn fix thì các bạn chỉ cần kéo cái file report này vào và chạy câu lệnh prompt. Thì ở đây thì sau khi các bạn chạy prompt này thì tự động Anti-Gravity sẽ tích hợp với TestFlight để fix cho bạn những cái bug này. Ok, trong video này thì mình đã giới thiệu các bạn cách tích hợp Google Anti-Gravity, Google Stick và TestFlight để làm ra một cái sản phẩm hoàn chỉnh. Thì các phần liên quan thì mình sẽ để dưới đường link mô tả nhé. Và hẹn gặp lại các bạn trong các video lần sau nha.